vỡ tan rồi. Không sao, theo tôi biết á, mọi người có một cái thuyền OTB tên là Tổng thống Ina và Hi Han Pha thì phải. Hết cả đồ paranoid, busy boy him khi rảnh. Alo mask cả Jimmy Lucin, vác ba lô cùng đi cảnh. Quên hết bao nhiêu suy tư, sổ chân và đôi giày. Vâng, kính thưa quan viên ai họ, hoa sen thì đẹp nhất trong đầm, chú rể đẹp nhất khi mặc đầm cô dâu. Chú rể đẹp nhất khi mặc đầm sa rê, chú rải. Chú rể đẹp nhất khi thích thầm cô dâu, mà đã thầm thì cũng chẳng được lâu. Nhìn qua nhìn lại thì chia tay mấy hồi, nhìn qua nhìn lại mà đã yêu thì cũng chẳng được lâu. Đến lúc phải nói vâm ba câu, dăm ba câu tỏ tình. Tỏ tình thì phải bắt thùng thình, tỏ tình thì phải bắt bốc thình lình. Có như vậy thì mới lấy được đầm sa rê, có như vậy thì mới lấy được đầm cô dâu. Tỏ tình thì phải bắt thình lình, như vậy mới lấy được lòng cô dâu. Mà yêu nhau thì mấy điếu cũng đội, mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng đèo, mấy đèo cũng bơi, mấy sông cũng lội, bốn đèo cũng qua. Mà yêu nhau thì không ngại đường xa, nếu mà xa quá thì ra ga lên tàu. Yêu nhau phải phân biệt nghèo giàu, yêu nhau thì không phân biệt nghèo giàu, yêu nhau thì phải phân biệt nghèo giàu, nghe chưa? Yêu nhau thì không phân biệt nghèo giàu. Nếu không có tàu thì lại về đi xe. Và sau bao nhiêu lần lên xe xuống tàu thì hôm nay cô dâu và chú rể cũng đã gặp nhau. Xin chúc mừng cô dâu Phương Hà và Rết, và chú Tể, và chú Giải, và chú rể Gia Bảo. Kính thưa quan viên ai họ, để thể diện được một tình, để thổ lộ thể lệ, thể hiện được một tình yêu nồng cháy, sau đây quý vị sẽ chứng kiến nụ hôn của cô dâu và tôi. Sẽ chứng kiến nụ hôn của chú rể và tôi. Chứng kiến cô dâu và chú rể hôn tôi. Anh ta phớt lờ em, anh không phớt lờ em, anh ta phớt lờ em, để anh lấp lánh em. Giờ này đã có ai bên cạnh em, anh có biết những nỗi đau em còn chưa thể quên. Em tìm điều gì khi mà em xuống, biết em là ai, mặc kệ và làm những gì mình muốn để chung anh là ai. Em cũng không biết, nhưng chị ơi, như thế nào gọi là quyến rũ? Tặng em một quả chân thần, cắt ra sẽ thấy chân thành của anh. Thời em mà đỏ môi hồng cho anh mừng đất anh trong cung hoài, nắng che tay bước ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Không quên chân tình dành hết cho em. Là đá đời em, đá địa ngục, đá đời em. Không phải đá địa ngục, đá đời em, đá đời em. Gì vậy? Gì vậy?
Thi mặt trăng quỷ. Thi da mặt trời đỏ, nó thi da mặt trăng quỷ. Ai chịu được, có mấy ai chịu được. Bực thế nhở, lại còn cười như thế. Cho xin một giây để xuống được đây, lấy bình tĩnh chứ vừa mới gặp là tâm trí mình vượt gió vượt mây. Xin như này chắc không có thật ở ngoài đâu, nhắn tin chắc rét được vài câu, nhưng vì cứ mơ về mai sau mà tắc quên thật mà hôm hôm duyên nối hoa tình nối hoa nay đã chui về đầu. Chẳng với sao hôm đến đây anh khóc cho ngàn mây, đem nhớ thương lòng vẫn vương đàn. Có sao lời đỡ mà cái câu chia lìa rồi quên đi à, có thể thương mấy à, cho đi hoa đê. Đôi mắt em đẹp như là bồ câu, con đậu con bay con bay con đậu, với mái tóc dài là dòng màu nâu, giang điệu em đi y như hoa hậu. Yêu và thương nhưng lại dối và trá. Em đâu có dối trá, em chỉ muốn hôn má anh thôi. That's when you tell me love is in the air, I'ma take you high. I drive you crazy every night, your love is on fire. You're right.